cho bánh nó nóng cho cô. Có hai cái nữa. Có hú nào đây? Rồi, ngồi cho người ta làm gì mà cân. Này bao tiền? Cái này là Bao gì đấy? không, cái miếng này thơm hơn. Cái này nó tươi hơn. Như nhau cả. Đây là nướng bên này nữa.